Xin chào các bạn đã quay trở lại kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 8 với tựa đề Liên Thủ. Xin mời các bạn lắng nghe. Thiếu niên hắc y cầm thanh long kích lên tiếng nói: để bây giờ là luyện chí cảnh tầng thứ 7 đỉnh phong, mấy tháng sau là có thể đuổi kịp huynh rồi đó. Cũng đúng, thanh niên áo lam lơ đễnh. Thiếu niên áo đỏ biếu biếu môi, hình như không thích phong cách tự đại của thiếu niên áo đen. Hai huynh đệ song sinh đứng vây quanh thi thể răng cưa độc thú, cởi mở cười nói: lần này bên trong thân thể răng cưa độc thú ngưng kết một viên độc đan. Ồ, độc đan! Thanh niên áo lam và thiếu niên áo đen bỗng nhiên biến sắc. Hai huynh đệ song sinh diện mạo có phần nhã nhặn, gật gật đầu. Đúng là độc đan, xem ra mới ngưng kết mấy tháng thôi, chỉ lớn bằng hạt hồ đào. Một con yêu thú cấp 2 chỉ đáng giá 1.000 lạng bạc. 5 người chia nhau chỉ có 200 lạng. Nhưng trong người yêu thú có nội đan thì lại khác. Cho dù là nội đan mới ngưng kết, bán ra thị trường cũng được 1.000 lạng bạc. Nội đan lớn bằng hạt hồ đào có thể bán 2.000 lạng. Mà độc đan chính là một loại nội đan vừa có thể làm thuốc, vừa có thể dùng để tu luyện độc công. Thiếu nữ áo đỏ định dùng tay sờ viên độc đan màu đen, nhưng đã bị thanh niên áo lam ngăn lại. Diệu sư muội, không được sờ. Độc đan này hội tụ độc tố toàn thân răng cưa độc thú, ngay cả sắt thép cũng bị ăn mòn, cực kỳ nguy hiểm. Lợi hại vậy sao? Thiếu niên áo đỏ le le lưỡi. Thanh niên áo lam lấy từ ngực áo ra một chiếc hộp ngọc, nói: dùng hộp gỗ hay hộp sắt đều không được, chỉ có hộp ngọc mới có thể ngăn cách độc khí. Nói xong, tay trái vận khí cách không cầm viên độc đan màu đen lớn bằng hạt hồ đào, cẩn thận bỏ nó vào hộp ngọc. Bên kia, huynh đệ song sinh đã thu thập hết nguyên liệu trên con người răng cưa độc thú, cuối cùng bỏ hết vào một cái túi da chỉ vàng. Đợi xong xuôi mọi chuyện, ca song sinh mới nhíu mày nói: Liêu sư huynh, chúng ta mới mất cả buổi mới câu được một con răng cưa độc thú. Trong sơn động kia phải có hơn 3 con, một con trong đó đặc biệt là lớn. Thiếu nữ áo đỏ kiến nghị nói: hay là quay về nhờ sư huynh sư tỷ giúp đỡ, nhưng nếu bị người khác giành mất thì sao? Thiếu niên áo đen trợn mắt: sao có thể? Sơn mạch yên tĩnh, nói thế nào cũng chỉ 1.000 trượng vuông, địa hình phức tạp quỷ dị, quanh năm không có lấy một bóng người. Thanh niên áo lam lắc lắc đầu: các người có phát hiện ra không? Gốc độc tâm thảo kia sắp chín rồi. Là cái gì? Là ý gì? Thiếu niên áo đỏ nhất thời không hiểu. Thiếu niên áo đen sững người, sắc mặt khó coi nói: chỉ cần độc tâm thảo chín, đám răng cưa độc thú sẽ ra nuốt chửng nó. Thanh niên áo lam hạ quyết tâm trầm giọng nói: răng cưa độc thú bình thường còn có thể đối phó, còn răng cưa độc thú lớn nhất kia không phải là thứ chúng ta có thể đối phó. Cho nên từ bỏ đi, nếu không sẽ rất nguy hiểm cho tính mạng của chúng ta. Nghe vậy mọi người đều im lặng. Như thanh niên áo lam nói, một gốc độc tâm thảo không đáng để họ liều mạng. Cộng thêm ta thì thế nào? Một giọng nói trong sáng truyền đến: ai? Thiếu niên áo đen mắt lộ sát khí, nắm chặt thanh long kích. Diệp Trần đi ra từ bước một nói: không phải căng thẳng, ta chỉ là vừa đi qua thôi. Thiếu niên áo đen cười lạnh nói: vừa đi qua? Những gì chúng ta nói người đều nghe thấy hết rồi còn gì. Đừng manh động. Thanh niên áo lam ra hiệu cho thiếu niên áo đen, sau đó tiến lên một bước, đứng chắn hắn mặt ba người hỏi: các hạ là ai? Hình như chúng ta chưa từng gặp mặt.
Trần Diệp chắp tay nói: tại hạ Diệp Trần, đệ tử ngoại môn Liêu Vân Tông, nghe thấy có tiếng đánh nhau nên đến đây xem, không có ý mạo phạm. Thì ra là vậy. Thanh niên áo lam không hề tỏ ra nghi ngờ. Răng cưa độc thú hung hãn dị thường, tiếng đánh nhau có truyền đi xa cũng là chuyện bình thường. Huống hồ đối phương lại là đệ tử Liêu Vân Tông, không nên trở mặt. Thiếu niên áo đen cẩn thận quan sát Diệp Trần, ngữ khí có chút châm chọc nói: người chỉ là luyện khí cảnh tầng 6, có thể giúp được chúng ta sao? Diệp Trần liếc thiếu niên áo đen rồi quay sang nói với thiếu niên áo lam: đoán không sai, so với một con răng cưa độc thú lớn, thực lực tương đương võ giả ngưng chấn cảnh sơ kỳ thì đúng là không khó đối phó, nhưng ta có cách làm chúng mất đi một phần khả năng hành động. Bằng cách nào? Thiếu niên áo đỏ lộ vẻ hiếu kỳ. Diệp Trần biết nếu không tiện thì sẽ không làm họ phục, giơ tay rút tinh cương kiếm. Mấy người đối diện thấy hắn rút kiếm, lập tức nắm chặt binh khí đề phòng hắn đột nhiên đánh lén. Đi đến trước một thân cây lớn, Diệp Trần hít một hơi thật sâu, đánh kiếm bất ngờ đâm ra. Phốc phốc, thân cây đủ hai người vòng tay ôm như một tiếng đậu phụ bị đâm xuyên qua dễ dàng. Thanh niên áo lam mặt đầy vẻ chấn động, thấp giọng nói: kiếm quang ngưng tại một điểm, thật là kiếm kỹ cao minh. Võ giả luyện khí cảnh sử dụng kiếm quang không phải là chuyện gì hiếm thấy, nhưng tụ toàn bộ kiếm quang tại mũi kiếm thì khó chẳng khác nào lên trời. Với tu vi của thanh niên áo lam cũng không làm được điểm này, bây giờ thấy Diệp Trần có thể làm được, không khỏi bội phục vạn phần, thầm nghĩ không hổ danh là đệ tử Liêu Vân Tông. Diệp Trần quay người nói: răng cưa độc thú hành động nhanh nhẹn, phòng ngự không thấp, nhưng chỉ cần phế bỏ một chân của nó, mọi sự đều thành. Thiếu niên áo đen hiếu thắng, tâm tính tranh cường rất lớn, liền cười lạnh nói: nói thì dễ, răng cưa độc thú không phải đại thú, đứng im một chỗ để ngươi đánh. Diệp Trần không phản bác, tinh cương kiếm lăng không vô vung chạm mấy lần, xoát, kiếm tra vỏ. Trong lúc thiếu niên áo đen còn đang châm chích, Diệp Trần đã cắt mấy phiến lá cây trên không thành 3-4 mảnh, vết cắt ngay hàng thẳng lối. Lập tức tất cả mọi người hít ngược một hơi lãnh khí, không cần dùng mắt để nhìn mà vẫn làm được. Trình độ này trưởng lão ngoại môn Kim Quang môn cũng không làm được. Thanh niên áo lam hít một hơi thật sâu, mỉm cười nói: tại hạ đệ tử nội Kim môn Quang môn Liêu Đào. Vị này là Vương Hải Xuyên, hai vị này là huynh đệ Dương Văn Dương Võ, còn vị này là Diêu Tinh Diêu sư muội. Liêu Đào chỉ 4 người lần lượt giới thiệu, rõ ràng là đã chấp nhận Diệp Trần. Diệp Trần chắp tay nói: may mắn được gặp các vị. Diêu Đào cười khanh khách nói: đệ tử Liêu Vân Tông đều mạnh vậy sao? Vương Hải Xuyên thấp giọng nói: làm sao mà có thể vậy được? Trong rừng có một sườn đất độ cao chưa đến 10 trượng nhưng độ dài lại hơn 1 dặm. Diệp huynh đệ, đi thêm 100 bước nữa là nhìn thấy sơn động. Nếu không có gì bất ngờ xảy ra, bên ngoài sẽ có 2 con răng cưa độc thú canh gác, bên trong là một con thú lớn. Mấy người đều dùng khinh công di chuyển nhẹ nhàng, chẳng khác gì một đám u linh. Diệp Trần gật đầu nói khẽ: Liêu huynh, mọi người chắc chắn có cách dụ một con ra trước. Liêu Đào cười nói: răng cưa độc thú thích ăn độc thảo, ở đây ta có nắm gốc bộ cạp độc thảo chín, mặc dù không bằng độc tâm thảo nhưng vẫn. Lúc nãy bọn hắn cũng dùng bọ cạp độc thảo để dụ một con răng cưa độc thú, nếu không đâu dám tùy tiện hành sự. Các bạn vừa nghe xong truyện Kiếm Đạo Độc Thôn tập 8 liên thủ. Ở video tiếp theo
tôi xin tiếp tục đọc truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 9 với tựa đề Nhện Vương Thảo. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.